오케이. 완전 진짜 잘해서 렛츠 컴바이. 깜빡. Chào buổi sáng Osaka, điểm đến đầu tiên mình sẽ tấp vào đó chính là Our Lock Coffee Roaster. Mình order một ly Dirty Matcha, nhưng mà đây là phiên bản riêng của Our Lock. Nó bao gồm matcha, sữa tươi, một lớp bọt kem và được phủ lên trên cùng bằng một shot espresso. Tuy là mình không phải là fan hâm mộ của cà phê, nhưng mà cái ly này nó ngon thật sự nha mọi người. Nó rất là hài hòa với nhau luôn. It's so good. But it's more like a creative drink though. But the matcha and the cream is so good. Sau đó thì tụi mình lên đường để đến với Nara. Vừa ra khỏi trạm tàu thì tụi mình đi vào một tiệm bán Kakinoha Sushi. Kakinoha là cây hồng. Món ăn này có nguồn gốc từ vùng Nara vì có rất nhiều cây hồng sinh trưởng ở đây. Tụi mình mua 2 hộp và đi đến hồ Sarusawa để ngồi ăn vì hôm nay là một ngày nắng rất là đẹp. Để mình ăn thử xem thế nào nha mọi người. Cục cơm được quấn bằng lá hồng nên là nó có vị rất là đặc trưng của lá. It's dry. I think they like semi-dry. Half Half dry. dry. It's not so fishy. It's kind of like jerky, like an meaty. Theo mình tìm hiểu thì lá hồng có tính sát khuẩn và các loại cá được cắt lát mỏng, ướp muối và đôi khi được ngâm sơ qua giấm theo kiểu shimesaba nhằm loại bỏ các lớp dầu cũng như là mùi tanh nồng đặc trưng của cá. Nên khi ăn thì nó cũng rất là đặc biệt nha mọi người, kiểu như là nó mặn mặn, nó ngọt ngọt rất là nhẹ thôi và nó có mùi lá hồng rất là đậm. Mình nghĩ là ăn 2-3 cục rồi uống trà vào buổi sáng sẽ khá là thú vị. Very strong mackerel taste. It goes really well with the rice. Rồi đây, hôm nay mình sẽ ăn mochi thực thụ nha mọi người. Nói chung là ai đi đến Nara cũng sẽ nghe thấy cái tiếng rao to ơi là to của cái chú này ở đây. Chỗ này cũng nổi tiếng nha mọi người, skill của chú này là đánh mochi cực nhanh. Wow. Mình cũng lấy của Andy một ít xu để mua một cái ăn thử xem sao. Mình cảm giác như ở đây là họ làm mochi nhìn có vẻ truyền thống lâu đời hơn chứ không phải là chỉ để thu hút khách du lịch. Tại vì mình nhìn thấy số lượng họ làm rất là lớn mà làm khá là nhanh luôn. How's it? It has red bean inside. Oh, it does. But the bean tastes like fresh bean. You can taste the bean shell. Right. Mochi. Let's go. Did you approve? Ăn vặt phủ phê xong thì tụi mình sẽ bắt đầu đi kiếm các em nai nha. Vừa đi đến cổ Phúc Tự là mình đã nhìn thấy 3 em nai đầu tiên.
Có một chuyện mình phải thừa nhận với mọi người là mình rất là dè chừng động vật vì mình bị chó cắn hồi còn rất là nhỏ. Nên là mình chỉ dám lại gần những cái bạn động vật nào mà thiệt là hiền thôi. Nếu như mọi người có xem vlog ở Kyoto lần trước thì dù cho khỉ ở Itawayama không đụng chạm gì đến mình hết, nhưng mà chỉ cần nó chạy nhanh chút thôi là mình ớn liền thực sự. Nhưng mà Nai ở đây hiền ơi là hiền luôn. Mình mà có thể đến gần như vậy là đảm bảo với mọi người là mấy em vô cùng hiền. Mấy em cũng rất là dễ chịu để cho tụi mình vuốt luôn, rất là thân thiện. Nếu mà mấy em không thích thì mấy em cũng đi ra chỗ khác chứ không hề vẫy vùng gì hết. Tại Nara, Nhật Bản có khoảng 1.000 đến 1.500 chú nai hoang dã sinh sống tự do. Chúng được xem là báu vật quốc gia và là sứ giả của các vị thần, tập trung nhiều nhất tại công viên Nara ở đây và các khu vực đền chùa lân cận. Nói chung là tụi mình đi vòng vòng khu vực công viên mấy tiếng đồng hồ luôn, rất là vui. Happy? Be aware of the male deer. Now is the mating season and the male deer are very festive. They knock harmony down and they kick the girl. Ginger. The real potato. But the fish king stuff is really good. Sau đó thì tụi mình đi về lại trung tâm. Tối hôm nay thì tụi mình sẽ ăn course meal về cua. Mình thì chưa ăn cua tuyết cũng như là sashimi cua bao giờ nên là mình khá là tò mò. Mình không nhớ rõ nữa nhưng bữa ăn hôm nay bao gồm 10 hay là 12 món gì đó. Ăn no quá trời no luôn mọi người. Mình ăn không hết, mình phải nhờ Andy trợ giúp. Tới khúc cuối mà cái món cơm á là mình bó tay. Mình không nhớ là mình ăn bao nhiêu món, nhưng mà nếu mà mình nhớ cái tên của món nào thì mình sẽ liệt kê ra. Nếu bạn nào có muốn trải nghiệm thử thì các bạn có thể lên trang web của nhà hàng để lựa cái phần ăn nào phù hợp với mình nha. So cute. One bite. You can scoop it. A lot. The bones. You have to start doing it for yourself.
chào buổi sáng ngày thứ hai tại Osaka bằng một ly matcha ở Chado. Mình không biết trải nghiệm của mọi người như thế nào, nhưng mà đối với mình thì Osaka về cái gọi là matcha thì nó không mấy ấn tượng đối với mình cho lắm. Kiểu như là nếu như mà ở Kyoto hay là Tokyo thì mỗi tiệm nó sẽ có những cái đặc trưng riêng, những cái vị matcha riêng, nhưng mà mình không có quá nhiều sự lựa chọn ở đây. Ở Chado thì họ có để tên các loại matcha cùng với bảng miêu tả các tầng vị rất là rõ ràng, nhưng mà mình uống thì mình thấy nó không có giống bảng miêu tả cho lắm. Nhưng mà mình thấy uống cũng ổn thôi mọi người, mình không có ấn tượng gì nhiều. This one is Nabi. This one is Sakura. It's not my favorite, but it's not bad. But it's pretty expensive. Để ăn sáng thì tụi mình đi bộ đến Onigiri Kori-chan. Nghe đồn ở đây bán onigiri ngon dữ dội lắm, nhưng mà khi mình đến thì thấy xếp hàng hai bên dài cỡ này thôi là mình bỏ cuộc mọi người, đi kiếm cái khác ăn. Tonkatsu. There. This one is the best pork they have, which is seitan pork. And this one is loin. It's Hayashi SPF. Hayashi SPF pork. And this one is the tenderloin. It's also Hayashi SPF pork. Mọi người có tin đây là lần đầu tiên mình ăn tonkatsu không? Kiểu như là mình không có thích ăn đồ chiên rán lắm, mà nhất là thịt mà còn là thịt heo nữa, nên mình nghĩ nó không có gì đặc biệt hết. Nhưng mà sau lần này mình phải nói với mọi người là nếu mà mọi người đến Nhật, mọi người phải ăn thử tonkatsu cho mình. Nếu như ở Tokyo mình đã ăn miếng thịt bò ngon nhất cuộc đời, thì đây là miếng thịt heo ngon nhất cuộc đời mình từng ăn. Đặc biệt là sắc hồng nhạt, các bạn thấy ở trên là do myoglobin tạo nên. Nó là một loại protein chịu trách nhiệm tạo nên màu đỏ trong thịt heo, chứ nó không phải là chưa chín nha mọi người. Chính màu sắc này nó cho mình phân biệt được đây có phải là thịt heo thượng hạng hay không. Mình cũng học được điều này mới đây thôi, nhưng cũng hay mọi người ha. Nhưng mà nó ngon lắm, mọi người phải ăn nha, mọi người hứa với mình mọi người phải ăn. Ăn uống no nê xong thì tụi mình sẽ đi Universal. You're gonna ride that ride? Butterbeer. Interesting. It's very sweet. Top of foam. It tastes like honey butter. And the drink is like a soda. Sweet soda.
Right, it's interesting. Oh, right? Caramel popcorn. Right? It's a caramel popcorn is a drink. いい会話よね皆さんJust by being you, Kento, your friendship is like a present that fills our hearts all year long. Hey everyone! If you have a light, turn it on! さあ、みんなのライトをつけて一緒に夜を照らそう！Tụi mình đi chơi ở trong Universal đến tối luôn mọi người, rất là mệt, rất là đói. Thế nên là tối hôm nay tụi mình sẽ đi ăn yakitori. Đây là một tiệm chuyên về gà xiên, là tất cả mọi thứ về gà. Khúc này là cũng tầm 8-9 giờ tối rồi và đây là bữa cuối cùng tiệm mở cửa trước dịp năm mới. Nên là nhân viên cũng hơi chần chừ vì sợ tụi mình ngồi lâu, nhưng mà tụi mình đã xin vào ăn. Yeah, that one's the liver, and this one's farce, and this is the chicken gizzard. It's a Thai ponzu sauce. You eat it with the chicken breast, and this one is sesame oil and salt. Chicken breast, heart, and the chicken gizzard. And this one is a Kyushu soy sauce. You can eat with anything. Wow, I never eat raw chicken. Why it tastes like fish? Oh, it doesn't taste that bad. Chicken liver. Wow. So good. Oh, this one's really good. But have no smell. Chicken heart. My favorite. Liver Oh, my favorite liver. and Chicken gizzard. gizzard. Nói như thế nào ta, kiểu như ban đầu khi mà mình nghe yakitori mình cũng không hào hứng mấy đâu mọi người. Tại vì mình nghĩ là xiên gà nướng bình thường thôi. Nhưng mà vào rồi là mới thấy trời ơi, nó ngon khủng khiếp. Họ có rất nhiều loại xiên từ những phần khác nhau của con gà mà mình không nghĩ tới là khi mà nướng lên nó sẽ ngon như vậy luôn ấy. Mình thật sự rất là muốn review từng xiên như thế nào, nhưng mà chắc chắn là sẽ mất 1 tiếng đồng hồ mất. Nên là mọi người hãy ăn yakitori ở Nhật thử nha. Mọi người thấy có bao nhiêu xiên mà mọi người tò mò không biết cái phần đó là cái gì thì mọi người cứ gọi ra cho mình bảo đảm là mọi người sẽ không thất vọng đâu. Wow, this one looks so good. The color. When we got to Universal Studio, it was quite stressful. And that ticket was for both the Nintendo World and the entrance ticket. I kind of panicked, but somehow we got in. There were a lot of things to see in there, and although I don't like amusement park that much, I think it's good to visit if you come to Osaka. Not just the attractions, but I think shops are pretty cute. There are a lot of things to watch. And Nintendo. It was. I think they made it really well though. Like, it's really interesting. I don't think like there would be any other place that has that kind of attractions. But it was too busy. Like 3 hours wait for that. Like you write that and the whole day is gone. And it looked interesting, but the waits were too long. Yeah. Got all the citrus family.
flavor profile? Orange, yuzu, lemon. Chào buổi sáng mọi người, ngày thứ 3 ở Osaka. Đã qua nửa năm rồi nhưng hôm ấy là ngày 31 tháng 12 năm 2025. Tụi mình sẽ đón năm mới ở Nhật. Sáng hôm nay thì tụi mình sẽ đi lượn xung quanh một vài cái mall ở Osaka để mua sắm. Mình mua thêm rất là nhiều matcha powder. Dạo mall hôm nay cũng khá là vui vì mình được chứng kiến cảnh mọi người giống như ở Việt Nam mình là đi mua đồ này nọ để cho Tết đó mọi người. Tại vì sau hôm nay là tất cả mọi cửa hàng sẽ đóng cửa, rất là nô nức và tấp nập luôn. Khúc này là tụi mình đi pick up osachi. Ví dụ như ở Việt Nam năm mới tụi mình ăn bánh chưng, bánh tét, dưa hành, củ kiệu này nọ, thì ở Nhật họ sẽ ăn osachi. Đây là món ăn được thưởng thức với mong ước mang lại sức khỏe dồi dào cho cả gia đình trong suốt một năm. Nói tới đây thì mình phải cảm ơn Andy, bởi vì Andy đã là người bỏ ra nhiều công sức nhất cho cái hộp osachi này ngày hôm nay. Tại vì họ không có bán cái hộp này rộng rãi để mình mua đâu nha mọi người. Kiểu như là tụi mình phải đặt ở trên một cái trang web giống như là home shopping ở bên này vậy đó, mà Andy phải email qua lại với người ta chắc cỡ gần 10 lần trong vòng 3 tháng trước đó. Tại vì tụi mình không có số điện thoại hay là ID ở bên này nên nói chung rất là rối. Nhưng mà pick up vậy thôi chứ đúng là ngày mai mình mới ăn nha, mọi người phải ăn vào ngày 1 tháng 1. Tụi mình về để cái thùng osachi ở khách sạn rồi tụi mình mới đi ăn trưa. Hôm nay tụi mình sẽ ăn lương Nhật. Rất nhiều. Sau đó thì tụi mình dành nguyên một ngày để đi các cái khu mua sắm ở Osaka luôn. Ok, khúc này mọi người phải nghe mình. Nếu như mà mọi người thích ăn lòng rồi các thể loại nội tạng rồi đó thì mọi người phải đến đây ăn. Họ nổi tiếng với món lẩu bò truyền thống Nhật Bản trong không gian mang phong cách Showa hoài cổ. Ta nói nó ngon, dã man, mình ăn mà kiểu mình hạnh phúc luôn á. Ok, まずは一日お疲れ様です。乾杯。乾杯。Thank you. どうぞ。Sau khi ăn xong cái bụng thừa lừa rồi thì bây giờ tụi mình phải làm gì đó nổi loạn cho năm mới đúng không mọi người? Dưới cái lạnh thấu xương này thì nên làm gì ta? Tụi mình sẽ đi sauna ngoài trời.
Ta nói coi khùng điên không? Cái khách sạn này nó cho thuê một cái private sauna, mình có thể nhìn toàn cảnh view ban đêm của Osaka và tụi mình đã book nó. Rất là vui luôn, nhưng mà mình cảnh báo mọi người là sau ngày hôm nay mình bị bệnh nằm chèo queo luôn nha. Tại vì mùa đông lạnh ơi là lạnh, mà tụi mình đi xông hơi xong rồi tụi mình còn nhúng nước lạnh nữa. Nên là nếu mọi người đi vào các mùa khác rồi mọi người mua snack đồ, mọi người lên đây sauna ngắm cảnh sẽ rất là vui. Where are we? We on the 9th floor. The hotel Bori. You see? Yes. We drinking, snacking. Yo. Yo. I'm drenching. Oh my god. Get in, you gotta just... Bye bye. Cheers. Cheers. For New Year's 2026. I'm 30 years old in Korean age. Wow. Then I'm 26 in Korean age. Exactly. 많은 미련에 당신이 있는 건 아닌지 시간은 멀어 집으로 향해 가는데 약속했던 그대만일 줄을 모르고 내 사랑 그대 내 곁에 있어줘 오직 그대만이 내 사랑이래 One minute. Almost. Happy New Year! Hello. Happy New Year! And we having Osechi. osechi. So it's basically like a bento, but it's a bento that you eat in New Year's Day. Should we? They See, give us 5 pair of chopsticks. which means it's for 5 people. But we're gonna eat everything. 30. Wow. So, sure. Oh, look at this one. What? It's a new experience.
Longest fries. Longest fries I've ever seen. Pretty good. Giống như ở Việt Nam mình có gieo quẻ đầu năm thì ở bên đây họ có Omikuchi là rút một lá quẻ giấy, đọc vận may về tình yêu, công việc, học tập, sức khỏe, tài chính, du lịch này nọ. Tùy đền chùa nhưng thường sẽ có khoảng 7 cấp bậc, các mức từ đại cát đến đại hung. Ở đây thì tụi mình phải mất chút thời gian để dịch ra, nhưng đại khái quẻ mà mình bóc thì nó ở mức giữa giữa, có lành, có xấu, và quẻ của Andy thì tốt hơn một chút. Về quẻ xấu thì mọi người sẽ buộc nó ở tại đây với ý nghĩa là để lại vận xui ở nơi linh thiêng, nhờ thần linh giúp hóa giải các điều không may và không mang vận xấu về nhà. Còn nếu mà các bạn rút được quẻ tốt thì mọi người có thể giữ nó ở bên mình như trong bóp tiền chẳng hạn. Phần còn lại của ngày hôm đó thì tụi mình đi bộ từ ngôi đền vừa rồi đến khu vực Shinsekai. Đây cũng là buổi tối cuối cùng của tụi mình ở Nhật, kết thúc hành trình 12 ngày của tụi mình ở đất nước này. Tối hôm đó thì tụi mình ăn bò Wagyu. Nếu mà mọi người nhìn mặt hai tụi mình thì có vẻ thấy được sự mệt mỏi hiện rõ rồi đúng không? Ngày hôm sau là tụi mình bay sang Hàn Quốc, nhưng mà mình đổ bệnh tối hôm đó luôn, coi như là nằm bẹp dí Hàn Quốc mấy ngày tiếp theo luôn mọi người. Nói như thế nào ta? Nhật Bản có nhiều thứ lắm, nhưng hai điều đối lập thường hiện lên trong đầu mình là những nơi hiện đại, tương lai, được đặt cạnh những ngôi đền, chùa chiền hàng trăm năm tuổi. Có một sự pha trộn hiếm hoi giữa quá khứ và hiện tại. Bây giờ mình hiểu tại sao Andy đam mê Nhật Bản đến vậy. Nếu các bạn đã xem 3 video trước của mình thì cũng biết là tụi mình đi nhiều đến mức nào. Mà mình còn cảm giác là mình chưa đi hết một góc của Nhật Bản nữa. Mình cảm thấy là văn hóa ở đây có sự đa dạng, tuy nhiên là vẫn hòa hợp và rất riêng biệt chứ không bị trộn lẫn hay là mất đi. Thật sự nếu có dịp mà để dành được nhiều ngày nghỉ thì tụi mình chắc chắn sẽ quay lại và khám phá thêm nhiều địa điểm nữa. Phần còn lại chắc mình sẽ để cho mọi người kể cho mình nghe về một Nhật Bản của riêng mọi người nha. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Chào tạm biệt.